Đây là mình quay để coi cái mưa lúc 4 giờ rưỡi. Bây giờ mà mưa lớn hồi nãy lớn lắm, giờ mưa chứ mưa râm thôi mà. Lộ thị xã này đường là đường Lê Lợi, đường Lê Lợi mà thị xã giờ ngay là khu phố 1, chết đây là khu phố 2. Ngập rồi nè, ngập tới mí bậc thềm của vỉa hè luôn. Tháng này mưa quá mưa. Đây là nhà đang xây dựng, mưa này rất ngập do nước quá. Thằng nhóc nhỏ đang tắm nữa kìa, rồi kêu chết máy vậy. Chị này kia chết máy xe gì đứng ra luôn. Có nhiều người thích tắm mưa ha, loại tắm mưa. Đây là mưa này cây xanh tốt ghê luôn. Thôi kết thúc tại đây đi, sao là mưa này lưu lại để làm kỷ niệm biết mưa tới. Đấy. Hai bạn mới về tí não.